Nếu mà đặt chiếc cúp vàng World Cup lên bàn, nhiều người sẽ bất ngờ vì nó nhỏ hơn tưởng tượng khá nhiều. Chiếc cúp này chỉ cao khoảng 36,8 cm, tức là chưa bằng chiều dài một cánh tay người lớn. Trọng lượng của nó cũng chỉ hơn 6 cân, nhẹ hơn nhiều so với hình dung của phần lớn người hâm mộ. Thế nhưng chính vật thể nhỏ bé này lại là thứ khiến hàng trăm đội tuyển quốc gia trên toàn thế giới chiến đấu suốt nhiều năm trời. Từ những sân bóng ở Nam Mỹ, châu Âu, châu Phi cho tới châu Á, mọi hành trình cuối cùng đều hướng tới mục tiêu duy nhất là được chạm tay vào chiếc cúp ấy. Điều thú vị là giá trị thực sự của chiếc cúp không nằm ở kích thước hay trọng lượng. Nếu xét về vật chất, nó còn thua xa nhiều bức tượng vàng, nhiều món trang sức của giới siêu giàu hay thậm chí một số chiếc đồng hồ đắt tiền. Nhưng nếu xét về mặt danh tiếng, đây có lẽ là chiếc cúp nổi tiếng nhất trên hành tinh. Hình ảnh một đội trưởng nâng chiếc cúp vàng lên bầu trời đã trở thành khoảnh khắc biểu tượng của thể thao thế giới. Hàng tỷ người từng chứng kiến Diego Maradona nâng cúp vào năm 1986, Zinedine Zidane nâng cúp vào năm 1998, Iker Casillas năm 2010 hay Messi với kỳ World Cup 2022. Chính những khoảnh khắc ấy đã biến chiếc cúp trở thành một huyền thoại sống. Tuy nhiên đằng sau vẻ ngoài lấp lánh ấy là nhiều điều thú vị mà không phải người hâm mộ nào cũng biết. Một trong những câu hỏi phổ biến nhất là chiếc cúp có thực sự được làm bằng vàng hay không? Bởi trên thế giới có rất nhiều chiếc cúp chỉ được mạ vàng bên ngoài, còn bên trong là kim loại thông thường. Vậy trong trường hợp của chiếc cúp vàng World Cup thì sao? Câu trả lời là có. Đây là một trong số rất ít những chiếc cúp thể thao lớn trên thế giới được chế tạo từ vàng thật. Theo thông tin từ FIFA, phần thân chính của chiếc cúp được làm bằng vàng 18 carat. Điều đó có nghĩa là khoảng 75 thành phần là vàng nguyên chất, còn lại là các kim loại khác nhằm tăng độ cứng và độ bền. Lý do không sử dụng vàng 24 carat hoàn toàn khá đơn giản. 24 carat là vàng nguyên chất, mà vàng nguyên chất thì rất mềm. Nếu làm toàn bộ chiếc cúp bằng vàng 24 carat, nó có thể bị chảy xước, móc méo hoặc biến dạng trong quá trình vận chuyển và sử dụng. Hãy tưởng tượng hàng chục cầu thủ thay nhau ôm, nâng, truyền tay, ăn mừng với chiếc cúp sau mỗi kỳ World Cup. Nếu quá mềm, chiếc cúp sẽ rất khó tồn tại lâu dài. Nhiều người thì lầm tưởng rằng chiếc cúp World Cup là một khối vàng nguyên khối đặc hoàn toàn tự nhiên từ trên xuống dưới. Và nếu điều đó là sự thật thì cầu thủ sẽ gặp không ít khó khăn mỗi khi nâng cúp. Vàng là một trong những kim loại nặng nhất được sử dụng phổ biến hiện nay, có khối lượng riêng khoảng 19,3 gram trên 1 cm khối. Khối lượng riêng này cao gấp hơn 2 lần thép. Với kích thước hiện tại của chiếc cúp, nhiều chuyên gia ước tính nếu đúc đặc hoàn toàn bằng vàng thì trọng lượng có thể lên đến 70-80 cân, tương đương cân nặng của một người trưởng thành. Hãy tưởng tượng Messi hoặc Mbappe phải giơ một vật nặng như vậy qua đầu vào lúc trải qua hơn 90 phút hoặc hơn 120 phút thi đấu căng thẳng thì đó gần như là một nhiệm vụ bất khả thi, mà không thi đấu căng thẳng có khi cũng không nâng lên được. Chính vì vậy, các nhà thiết kế phải tìm ra giải pháp tối ưu giữa tính thẩm mỹ, độ bền và trọng lượng. FIFA chưa bao giờ công bố chi tiết cấu trúc bên trong của chiếc cúp nhằm tránh nguy cơ làm giả, nhưng giới kim hoàn tin rằng chiếc cúp được chế tác theo phương pháp đặc biệt, giúp giữ được vẻ ngoài sang trọng của vàng thật mà không biến nó trở thành một quả tạ khổng lồ. Kết quả là chiếc cúp hiện nay chỉ nặng khoảng 6,175 kg, vừa đủ chắc chắn để tồn tại hàng chục năm, vừa đủ nhẹ để các cầu thủ có thể nâng cao trong khoảnh khắc đăng quang. Có thể nói, đây không chỉ là một chiếc cúp thể thao mà còn là một tuyệt tác kỹ thuật kết hợp giữa nghệ thuật điêu khắc và khoa học vật liệu. Ngoài thân bằng vàng, phần đế của chiếc cúp được làm từ đá quý màu xanh lá cây. Đây là loại khoáng vật quý nổi tiếng với những đường vân tự nhiên rất đẹp. Sự kết hợp giữa vàng và màu xanh khiến chiếc cúp có vẻ ngoài rất sang trọng. Đó cũng là lý do dù xuất hiện từ năm 1974, nhưng cho tới nay, thiết kế của nó vẫn được đánh giá là một trong những thiết kế đẹp nhất lịch sử thể thao. Một chi tiết ít người hâm mộ để ý là tên các nhà vô địch không được khắc ở thân cúp mà nằm ở phần dưới của phần đế. Mỗi khi có một đội tuyển đăng quang, FIFA sẽ khắc 5 vô địch và tên quốc gia đó lên cúp. Nếu lật ngược chiếc cúp, người ta có thể nhìn thấy một phần lịch sử của bóng đá thế giới được lưu trữ ngay trên chính chiếc cúp vàng này. Theo thiết kế ban đầu, phần đế chỉ còn đủ chỗ để khắc tên các nhà vô địch đến hết năm 2038. Điều đó đồng nghĩa chiếc cúp hiện nay còn chỗ đủ cho khoảng 4 nhà vô địch nữa, gồm các nhà vô địch 2026, 2030, 2034 và 2038. Sau thời điểm đó, FIFA sẽ phải tìm một giải pháp mới, có thể là mở rộng phần đế, thay đổi cách ghi danh hoặc thậm chí thiết kế một phiên bản cúp mới. Tuy nhiên đến nay, tổ chức này vẫn chưa công bố kế hoạch chính thức, khiến câu hỏi về tương lai của chiếc cúp vàng nổi tiếng nhất hành tinh vẫn là một điều rất được quan tâm. Nhưng tại sao họ phải tạo ra chiếc cúp này? Điều thú vị là chiếc cúp hiện nay không phải chiếc cúp đầu tiên của World Cup. Trước năm 1974, giải đấu sử dụng chiếc cúp mang tên Jules Rimet. Đó là chiếc cúp đã đồng hành cùng World Cup từ giải đầu tiên năm 1930 cho đến năm 1970.
Theo quy định khi đó, bất kỳ đội tuyển nào vô địch World Cup 3 lần sẽ được sở hữu vĩnh viễn chiếc cúp, và đội làm được điều đó là Brazil. Sau chức vô địch năm 1970 tại Mexico, Brazil đã chính thức giữ chiếc cúp Jules Rimet mãi mãi. FIFA vì thế phải nghĩ tới một chiếc cúp mới. Một cuộc thi thiết kế quốc tế được tổ chức với sự tham gia của hơn 50 nghệ nhân đến từ nhiều quốc gia. Sau nhiều vòng tuyển chọn, thiết kế chiến thắng thuộc về nhà điêu khắc người Ý Silvio Gazzaniga. Khi được hỏi ông muốn truyền tải điều gì qua tác phẩm của mình, Gazzaniga cho biết ông muốn thể hiện sức mạnh, niềm vui chiến thắng và sự đoàn kết của nhân loại. Hai hình người vươn lên từ mặt đất, dùng toàn bộ sức lực nâng quả địa cầu lên cao. Đó là hình ảnh tượng trưng cho khoảnh khắc huy hoàng nhất mà một cầu thủ bóng đá có thể đạt được. Thực tế đã chứng minh ông thành công. Hơn nửa thế kỷ đã trôi qua, nhưng thiết kế ấy gần như không thay đổi bất kỳ điều gì. Vậy bây giờ mà nung chảy chiếc cúp này thì được bao nhiêu tiền? Đó có lẽ là câu hỏi khiến nhiều người tò mò nhất. Nếu đem chiếc cúp đi bán dưới dạng vàng nguyên liệu thì thu được bao nhiêu tiền? Theo các chuyên gia, phần vàng trong chiếc cúp tương đương khoảng gần 4 cân vàng nguyên chất. Với giá vàng thế giới hiện nay, lượng vàng đó có giá trị khoảng từ 400.000 cho đến 500.000 đô la Mỹ, quy đổi sang tiền Việt khoảng trên chục tỷ đồng cho đến khoảng 13 tỷ đồng. Ngày qua thì đây là số tiền lớn, tuy nhiên nếu so với những gì chiếc cúp đại diện thì con số ấy lại khá nhỏ. Siêu xe có giá cao hơn, biệt thự giá cao hơn nhiều, thậm chí một số bức tranh nghệ thuật nổi tiếng còn có giá cao gấp hàng chục lần. Điều đó cho thấy giá trị của chiếc cúp không nằm ở lượng vàng bên trong. Vàng chỉ là vật liệu, thứ làm nên giá trị thực sự là lịch sử, cảm xúc và những câu chuyện gắn với nó. Giống như một tờ giấy có chữ ký của một doanh nhân, giá trị vật chất của tờ giấy gần như bằng không, nhưng giá trị lịch sử của nó có thể lên đến hàng triệu đô. Chiếc cúp World Cup cũng tương tự như vậy. Nếu FIFA bất ngờ tuyên bố bán đấu giá chiếc cúp gốc, giá trị của nó chắc chắn sẽ không dừng ở mức vài trăm nghìn đô la Mỹ tiền vàng. Nhiều người cho rằng chiếc cúp có thể đạt đến mức hàng chục triệu đô, thậm chí là cao hơn rất nhiều. Lý do thì cũng dễ hiểu. Người mua không chỉ mua một vật thể bằng vàng, họ đang mua một phần lịch sử thể thao thế giới. Họ mua chiếc cúp từng được Frank Beckenbauer nâng lên vào năm 1974. Họ mua chiếc cúp từng chứng kiến Maradona tạo nên kỳ World Cup huyền thoại năm 1986. Họ mua chiếc cúp mà Zidane, Cannavaro, Casillas, Lam, Messi và rất nhiều huyền thoại khác từng chạm vào. Giá trị biểu tượng của nó không thể đo đếm. Đó là lý do FIFA bảo vệ chiếc cúp cực kỳ nghiêm ngặt. Trong các chuyến lưu diễn quốc tế, chiếc cúp luôn được hộ tống bởi lực lượng an ninh đặc biệt. Việc vận chuyển, trưng bày và bảo quản đều phải tuân theo những tiêu chuẩn rất nghiêm. Nói cách khác, nếu lượng vàng bên trong đáng giá trên chục tỷ đồng thì giá trị biểu tượng của chiếc cúp có thể lớn hơn đến hàng trăm lần. Nhiều người nghĩ rằng đội tuyển vô địch sẽ mang chiếc cúp thật về nhà. Thực tế không phải là như vậy. Sau lễ trao giải, FIFA sẽ thu hồi chiếc cúp gốc. Đội vô địch chỉ nhận được một bản sao mạ vàng để trưng bày. Đây là quy định đã được áp dụng trong nhiều thập kỷ. Nguyên nhân lớn nhất đến từ bài học đau đớn của chiếc cúp Jules Rimet. Sau khi được trao vĩnh viễn cho Brazil, chiếc cúp này đã bị đánh cắp vào năm 1983. Đến nay, nó chưa bao giờ được tìm thấy. Nhiều giả thuyết cho rằng những tên trộm đã nấu chảy chiếc cúp để bán vàng. Nếu điều đó thực sự xảy ra thì đây là một trong những tổn thất đáng tiếc nhất lịch sử thể thao. Chính vì vậy FIFA không muốn lặp lại sai lầm đó. Chiếc cúp World Cup hiện nay thuộc bản quyền sở hữu vĩnh viễn của FIFA. Không đội tuyển nào dù vô địch bao nhiêu lần được giữ nó mãi mãi. Trong lịch sử bóng đá thế giới đã có rất nhiều cầu thủ xuất sắc nhưng chưa từng được nâng chiếc cúp này. Bạn có biết đó là ai hay không? Ronaldo cho tới nay cũng chưa có. Chúng ta đang nói về Cristiano Ronaldo. Trong khi đó chiếc cúp cao chưa tới 37cm ấy lại trở thành giấc mơ lớn nhất của hàng triệu cầu thủ trên khắp hành tinh. Đó là nghịch lý thú vị của thể thao. Nếu đặt chiếc cúp này bên cạnh những chiếc cúp khác, nó không phải là chiếc lớn nhất, nhưng xét về sức hút, sự nổi tiếng và ý nghĩa biểu tượng, gần như không có đối thủ. Bởi cuối cùng, điều người ta nhớ không phải là lượng vàng bên trong nó. Điều người ta nhớ là những giọt nước mắt, những bước chạy, cú húc đầu, màn ăn mừng hay những nụ hôn lên chiếc cúp. Và đó mới là lý do vì sao chiếc cúp vàng World Cup trở thành vật thể được khát khao nhất trong thế giới bóng đá. Nó không chỉ là vàng, nó là lịch sử, là vinh quang, là giấc mơ của nhiều thế hệ cầu thủ và là đỉnh cao của cả một nền bóng đá quốc gia có thể theo đuổi suốt hàng chục, hàng trăm năm trời. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt